Ở nơi đây thì từng là khu ổ chuột của Trùng Khánh này vào ngày xưa. Quả thực là thành phố này rất là đẹp. Nó đẹp ở mọi con đường, ở mọi góc nhìn. Đây thực sự là một cái thành phố đẹp như mơ mọi người ơi. Với hơn 32 triệu người đang sinh sống. Chúng ta đi đường chúng ta sẽ thấy là những cái người dân họ cũng cầm một chiếc điện thoại và họ cứ quay ngang quay dọc. Cái bạn đằng trước này cũng vậy này. Bạn này Linh thấy là cũng loanh quanh ở đây một lúc. Wow, một cái thế giới dưới lòng đất nữa này. Hy vọng rằng là sau khi cái lần chạm vào cái nguồn nước này thì từ nay về sau những cái video của Linh đăng lên nó sẽ có nhiều người theo dõi hơn, nhiều người xem hơn và quý vị khán giả sẽ yêu quý Linh hơn. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập vừa rồi thì Linh đã quay những cái hình ảnh đầu tiên về thành phố Trùng Khánh, một trong 4 thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc. Và Linh cũng chỉ mới quay được một góc rất là nhỏ ở gần với cái khu vực khách sạn mà nơi Linh và bạn Vương Khang thuê thôi. Còn đến ngày hôm nay thì Linh với Khang cũng đã chuyển sang một cái khách sạn mới. Mặc dù cách đó không xa, chỉ khoảng 1 km thôi, nhưng mà những hình ảnh ở đây lại làm Linh muốn quay và chia sẻ đến quý vị khán giả. Cũng như là trong cái hành trình này thì Linh sẽ đi tìm đến cái khu phố mà trong tập vừa rồi Linh đứng ở trên cao có thể nhìn thấy với những ngôi nhà cổ. Đó, nếu quý vị khán giả đã xem tập trước thì có lẽ quý vị khán giả đã thấy những hình ảnh đó. Còn nếu ai chưa xem thì cũng rất là mong, hy vọng là quý vị khán giả sẽ ủng hộ Linh bằng cách là xem video này cũng như là những cái video trước đó. Và ngay bây giờ đây thì là cái giờ đúng 16 giờ buổi chiều. Thời tiết vẫn còn đang rất là nóng, nó khoảng là 35 đến 36 độ C. Trùng Khánh này thực sự rất là đẹp luôn. Tuy nhiên có một cái nhược điểm duy nhất, đó là thời tiết nó rất là nóng. Linh cứ nghĩ rằng là hôm trước khi mà ở Quý Châu ấy, thì mình cứ nghĩ rằng là khi mà đến Trùng Khánh thì chắc chắn là thời tiết sẽ mát hơn, sẽ lạnh hơn. Tuy nhiên là không phải như vậy, mà còn nóng hơn cơ. Bởi vì là ở đây cái lượng nhà cửa rất là nhiều, nó cứ san sát với nhau. Mặc dù là cũng có rất là nhiều cây xanh đấy, tuy nhiên là với cái số lượng dân số hiện tại đang đứng đầu top 1 của Trung Quốc, và những căn nhà cửa xây dựng san sát ở đây thì thực sự là rất là oi bức. Và ngay bây giờ đây Linh sẽ quay những hình ảnh truyền tải đến quý vị khán giả cùng xem về một thành phố ở một góc nhìn khác nữa. Mời quý vị khán giả. Thưa quý vị, quả thực là thành phố này rất là đẹp. Nó đẹp ở mọi con đường, ở mọi góc nhìn. Và hoàn toàn là chúng ta có thể đứng ở bất kỳ đâu, bất kỳ một cái vị trí nào đều có thể chụp nên những cái bức hình mà sống ảo, check in quá là đẹp mắt để khoe với bạn bè ở trên Facebook chẳng hạn. Đó, đây là một cái đoạn đường, một đoạn đường dốc từ trên kia xuống. Và mời quý vị nhìn xem, cây xanh, cây cối cũng rất nhiều. Và những hệ thống về đèn giao thông hay là về những cái gì mà liên quan đến phân làn giao thông, nó rất là quy hoạch rất là tốt. Đây này, đó, những cái làn dừng này. Và ở đây giả sử như là đằng trước thì có 2 cái làn ô tô, và trên này thì cũng sẽ có hai cái cột đèn khác nhau. Đó, để mà những người đi đường ấy, người ta có thể là di chuyển ở trên đường một cách thuận tiện, tiện lợi và hạn chế cái việc là ùn tắc đường. Đó, Trùng Khánh này cũng rất là nổi bật với những con dốc hay là những cái chiếc cầu thang. Mặc dù là mình có thể sử dụng cái app bản đồ của Trung Quốc và đi lại ở rất là nhiều những thành phố khác trước đó rồi. Tuy nhiên khi mà đến với thành phố Trùng Khánh thì như trong tập vừa rồi, quý vị khán giả có thể thấy rằng là Linh mặc dù dùng bản đồ và nhìn theo cái đường đi bản đồ, tuy nhiên là cũng đã phải rất là lâu mới tìm được đến cái nơi có khách sạn của mình. Bởi vì là nó có nhiều cái chỗ mà phải lên cầu thang rồi lại xuống cầu thang mà bản đồ thì nó không thể nào mà thể hiện hết được. Và bây giờ đây thì Linh cũng đang đi theo một cái gọi là trực giác của mình thôi. Đó, và tìm đến cái khu phố đi bộ mà hôm trước Linh đứng ở trên cao mà Linh có thể nhìn thấy. Đấy, thì Linh cũng đoán rằng là nó sẽ ở cái hướng này vậy thôi. Còn bây giờ thì thấy cái gì thì quay cái đó cho quý vị khán giả xem. Mình sẽ đi theo cái hướng lên dốc này. Tại vì Linh thấy cũng có một số những bạn trẻ hoặc là những người khách trông giống là những người du lịch hơn là những người địa phương đang bước theo cái triền dốc này. Và thành phố Trùng Khánh này ngoài cái việc phát triển là về ô tô ấy, thì họ rất là phát triển về du lịch. Vậy nên là khi mà ra đường ấy, chúng ta sẽ dễ dàng bắt gặp những cái vị khách du lịch giống như Linh hay là bạn Vương Khang đang có mặt tại thành phố này. Có rất là nhiều những cái con đường, con dốc nó nho nhỏ như thế này thôi. Và đường phố, đường xá thì xanh sạch đẹp, rất là đẹp luôn.
đến Trùng Khánh này thì cái lạc đường là chuyện rất là bình thường luôn. Khi mà chúng ta đi đường chúng ta sẽ thấy là những cái người dân họ cũng cầm một chiếc điện thoại và họ cứ quay ngang quay dọc để mà xem một cái gọi là trên bản đồ ấy nó có cái hướng mũi tên như này mọi người ạ. Đây này, để mình biết là mình đang đi đúng hướng chưa. Tuy nhiên là Linh thấy ngoài cái việc là mình là người ngoại quốc, mình đến đây chơi mình còn lạc đường thì những người Trung Quốc người ta cũng lạc rất là nhiều. Đó. Bây giờ Linh mặc dù đang đi theo bản đồ đấy, tuy nhiên là gần như là cái việc tìm cái nó không gọi là không thể nào định vị chuẩn như là ở những cái thành phố khác được thì phải. Đây. Chúng ta sẽ vào đây và không rõ là đã đúng chưa nữa. Đúng hay không thì đây cũng là một con đường mà Linh cảm giác như là một con đường thiên hướng về cổ kính này, du lịch này. Bởi vì là ở trên mặt đường ấy, nó là những cái kiểu như là đá gạch ngày xưa ấy. Nó không phải là những cái con đường nhựa nữa. Có vẻ là như cũng không phải mọi người ạ. Chúng ta lại vào một cái khu dân cư nào đó rồi. Vào một cái khu dân cư. Và thôi thì cho quý vị khán giả xem những hình ảnh về một khu dân cư đời thường tại thành phố Trùng Khánh của Trung Quốc trước này. Đó. Đây là một khu nhà với hai bên là những cái tòa nhà chung cư. Còn dưới này là một cái quán ăn nho nhỏ này, có cả đồ uống các thứ. Ở đây thì có cái là mặc dù thời tiết nóng, tuy nhiên là với cái lượng cây xanh rất là nhiều như thế này thì chúng ta hoàn toàn có thể có những cái chỗ để chúng ta ngồi nghỉ ngơi hay là tránh nắng này. Ví dụ là những cái chỗ mà trồng cây như này này, đấy, nó rất là sạch sẽ. Bởi vì có nhiều người ta ngồi. Và đây, những cái nơi mà thu gom rác các thứ là nó rất là sạch sẽ như vậy. Đúng là mặc dù đi theo bản đồ đấy, tuy nhiên là vẫn cứ lạc như bình thường mọi người ạ. Và đến đây thì chúng ta lại thấy những cái người lớn tuổi người ta đánh bài, đánh cờ chứ, đánh cờ. Có vẻ như là Linh đã lại lạc đường rồi và không đi đúng được cái nơi mà mình cần đến rồi. Cái bạn đằng trước này cũng vậy này. Bạn này Linh thấy là cũng loanh quanh ở đây một lúc rồi và đang nhìn bản đồ, cứ quanh đi quẩn lại giống như Linh. Ngày hôm qua khi mà mình đi quay về ấy, và mình xem cái bản đồ để mà đi theo cái hướng đi của nó. Tuy nhiên là mặc dù nhìn ở trên bản đồ thì nó rất là gần rồi, nhưng mà về sau ấy mình phải đi xuyên qua cả những cái tòa nhà, những cái khu chung cư, những cái khu dân cư thì nó mới dẫn được đến cái nơi khách sạn mình ở. Đó. Và nó rất là khó để tìm đường luôn. Cái chuyện lạc là chuyện rất là bình thường tại Trùng Khánh này. Linh lại quay trở về cái con đường lúc nãy để mình xuống cái hướng dưới kia. Ở đây họ đang trang trí cho những bức tường. Đẹp lắm. Cái thành phố Trùng Khánh này thực sự là cái thành phố đẹp nhất từ trước đến nay của Trung Quốc mà Linh đặt chân đến. Nó quá là đẹp luôn. Nó đẹp ở mọi góc hình, mọi khung hình. Và nếu như mà vào một cái mùa nó mát mẻ hơn, giống như là mùa thu hay mùa đông chẳng hạn, thì cái nơi này xứng đáng để mà đi du lịch luôn. Có lẽ là sau cái chuyến đi này thì Linh sẽ gọi là nhận thêm một vài những anh chị ai mà có nhu cầu đi tự túc tại Trung Quốc thì có thể thuê Linh đi, thuê Linh dẫn đi. Bởi vì trước đó thực sự là có rất là nhiều những cô chú, quý vị khán giả, những người có thể là còn đang ở nước ngoài cơ, nhắn tin cho Linh và bảo rằng là muốn Linh dẫn sang Trung Quốc. Tuy nhiên là thực sự Linh cũng phải nói rằng là Linh không phải là một người làm về cái nghề hướng dẫn viên du lịch. Đó, và Linh cũng chưa từng học qua một cái trường lớp đào tạo nào về dẫn dắt mọi người đi chơi, đi du lịch ở Trung Quốc cả. Đó, vậy nên là cái việc Linh dẫn mọi người đi thì cũng giống như là Linh dẫn những người bạn bè của mình đi thôi. Cho nên là trước đấy thì Linh cũng chưa dám nhận dẫn ai cả đâu. Đó, mặc dù là Linh có bán tour du lịch đấy, nhưng mà cái việc dẫn thì chưa từng dẫn ai cả. Đó,
Nhưng mà sau cái chuyến đi này thì có lẽ là Linh nghĩ rằng là mình cũng đủ khả năng để dẫn mọi người đi chơi rồi ở Trung Quốc. Có thể là về tiếng hay là về nhiều thứ thì Linh cũng chưa biết đâu. Nhưng mà nếu mà cô chú anh chị nào có cái nhu cầu về việc là đi đến một cái thành phố nào của Trung Quốc để chơi, để du lịch thì có thể nhắn tin cho Linh. Chỉ cần đứng ở ngã tư hoặc là một cái ngã ba, một cái đường rẽ nào thôi là chúng ta sẽ thấy những người lạc đường giống như Linh luôn. Đó. Họ sẽ phải quay đi quay lại để nhìn theo cái hướng bản đồ và xem cái đường đi. Thì bản thân mình cũng thế thôi. Mình đi đến những cái ngã ba nào thì mình cũng phải nhìn như vậy. Đi theo đường này như là cũng được. À không phải mọi người ạ. Lại là hướng này cơ. Nó rất là nổi bật với những cái con dốc như này. Cái con dốc này thì lúc nãy Linh vừa đi lên đấy. Nhưng mà bây giờ thì mình phải quay lại thôi, bởi vì là cái hướng này lúc nãy lên đây thì có vẻ như không đúng. Hầu hết là toàn khách du lịch đấy. Thành phố này rất là nổi trội về du lịch luôn. Mỗi con đường, mỗi khung hình đều trông rất là đẹp mắt luôn. Chúng ta sẽ đi vào bên này cho đỡ nắng hơn. Quý vị khán giả lưu ý nhé, những người mà đi du lịch tự túc ấy, thì từ tháng 7 năm nay, từ mùng 1 tháng 7 năm 2025 thì ngoài những người miền Nam thì những người miền Bắc bây giờ làm cái visa du lịch Trung Quốc ấy, cần phải xác minh cái số dư tài khoản hoặc là phải có một cái gọi là xác nhận về tài chính ấy. Thì có hai cách. Thứ nhất là xác minh cái số dư là hơn 50 triệu, có nghĩa là tài khoản của mình có hơn 50 triệu, hoặc là mình có cái sổ tiết kiệm cũng tối thiểu là từ 50 triệu trở lên. Cái thời gian của cái sổ tiết kiệm đó thì tối thiểu là trong 3 tháng mọi người nhé. Đó, đây là cái yêu cầu mới của bên phía Trung Quốc để có thể là cấp cái visa đi du lịch tự túc. Cái việc visa du lịch càng ngày càng khó khăn hơn khi mà vào Trung Quốc theo diện tự túc ấy, cũng là do là thực sự là có khá là nhiều người Việt Nam của chúng ta khi mà đi theo những cái đoàn du lịch hoặc là đi sổ thông hành, hay là tóm lại cũng có thể là đi theo hộ chiếu ấy, thì sau đó thì có những người ta trốn ở lại để mà làm việc hay là lấy chồng hay là gì đó, cho nên là càng ngày Trung Quốc người ta càng kiểm soát gắt gao hơn về cái việc là cấp visa du lịch. Hôm trước thì mặc dù Linh đã đến Trung Quốc nhiều lần, tuy nhiên là khi mà qua cửa hải quan ấy thì mình đã bị hỏi rất là nhiều thứ luôn, về mục đích là sang đây để làm gì các thứ, là người ta đã giữ Linh và bạn Vương Khang lại khoảng hơn 2 tiếng đồng hồ đó để mà hỏi. Vậy nên là để mà đi du lịch tự túc được ở Trung Quốc nhất định là phải biết tiếng, ít nhiều là phải biết tiếng, hoặc nếu không là mình phải đi theo kiểu là đi đường hàng không ấy, thì sẽ dễ hơn. Bởi vì là những cái đường đi theo diện là đi bằng đường bộ ấy, thì người ta cứ mặc định là những cái người này thì sẽ ít tiền hơn ấy, vậy nên là khả năng mà trốn ở lại nó sẽ cao hơn. Còn những người đi bằng vé máy bay ấy, thì chắc chắn là sẽ dễ đi hơn, bởi vì dù sao thì đi vé máy bay các thứ là nó vẫn về chi phí để mua vé các thứ ấy, thì nó vẫn đắt hơn mà. Đó. Ở đây có một cái quầy, một cái kiosk bán hàng của một cụ già này. Đó, bán những cái đồ nhu yếu phẩm, ví dụ như là bật lửa hay là một số những cái tuýp kem đánh răng gì đó thôi. Đó, xe máy là xe máy chứ không phải là xe máy điện mọi người nhé. Cái địa hình dốc như vậy thì người ta vẫn ưu tiên cho cái việc là sử dụng xe máy thôi. Còn xe máy điện thì lên đây chắc là có khi là nó sẽ hết điện rất là nhanh.
hơn 32 triệu người đang sinh sống tại thành phố này. Đó, top 1 Trung Quốc luôn. Về cái số lượng người cũng như là về quy mô diện tích. Trùng Khánh này còn dẫn đầu nhiều thứ lắm. Về những cái công trình, về hạ tầng giao thông, nó đều rất là kinh khủng. Linh nhìn thấy những hình ảnh khá là quen thuộc với Linh vào ngày hôm qua rồi. Đó là cái khu vực, cái con đường này. Hôm qua Linh đã được bước ở đây. Đó, đã được đi theo cái đoạn đường này. Vậy thì mình sẽ có lẽ là chỉ cần đi thêm một đoạn nữa thôi là mình sẽ thấy cái khu phố nhìn từ trên cao mà hôm qua Linh có quay qua một vài phút cho quý vị khán giả xem. Và trước mắt quý vị đây là một người bán hàng rong, một người đúng kiểu bán hàng rong luôn. Đó, họ bán những cái quạt, những con gấu bông nho nhỏ thôi. Đó. Và cũng giống như Việt Nam của chúng ta thôi, đi trên đường phố ở thành phố Trùng Khánh này hay kể cả những cái thành phố khác của Trung Quốc thì chúng ta cũng sẽ gặp rất nhiều những cái gánh hàng rong như vậy. Thực sự với cái việc là có rất là nhiều những người ngoại tỉnh để đến cái thành phố này, và đâu phải ai cũng có những cái điều kiện tốt về mặt kinh tế thì họ phải kiếm sống từ những cái gánh hàng rong như vậy. Mỗi góc nhìn của thành phố này, mỗi cái khung hình mà lọt vào cái ống kính này Linh đều thấy rất là đẹp mắt. Ôi trời ơi, hãy nhìn cô gái mặc áo xanh này. Cô ấy vừa xuống một chiếc xe, có thể là một chiếc xe buýt, một chiếc xe taxi. Trời ơi, xinh, cao và quá là đẹp luôn. Wow, ở đây có một cái quầy, một cái xe bán hàng hay thật đấy, ở ngay trên vỉa hè luôn. Shibat, đẹp quá đi mất. Trông nó thật sự là phát triển đấy. Ngay phía đằng trước kia rồi, Linh sẽ đến cái vị trí mà hôm qua đứng ở trên cao để nhìn những cái khung hình về cái khu phố ở dưới cái vị trí thấp hơn cái vị trí con đường Linh đang đi này. Vậy là đã phải mất khá là thời gian để mà có thể di chuyển đi được đến cái con đường này. Vẫn cứ phải là lên trên hướng trên này để có thể sang đường. Đó. Chúng ta sẽ đi theo cái đường hầm này để có thể sang bên kia đường, cái vị trí trên kia. Wow. Đó. Đây là một trong những cái đường hầm để có thể đi qua đường mà không cần phải đi trên cái mặt đất. Wow. Một cái thế giới dưới lòng đất nữa này. Bây giờ cũng không rõ được là đây đã phải là lòng đất chưa, bởi vì còn rất nhiều lòng đất khác nữa. Và khi mà đứng ở vị trí này thôi, wow, chúng ta có thể xuống đây luôn chứ không cần phải lên cái vị trí ở trên cao mà như hôm qua Linh quay từ trên cao xuống cho quý vị khán giả xem. Đây, bây giờ chúng ta sẽ xuống đây luôn. Đây, trời ơi. Wow.
đẹp quá. Đây thực sự là một cái thành phố đẹp như mơ mọi người ơi. Với hơn 32 triệu người đang sinh sống, thành phố này xứng đáng để đến đây du lịch. Mát thật đấy, vào đến đây mát quá. Toàn là bóng cây cho nên là cực kỳ mát luôn. Có lẽ là cũng không cần phải nói nhiều đâu quý vị nhỉ. Mình sẽ để cho mọi người xem những khung hình và cảm nhận thôi, không cần phải mô tả gì nhiều nữa. Và thưa quý vị, khu phố này có tên là Trúng Chỉnh Sứ Pa Thi, ám chỉ là khu phố với 18 cái bậc thang nối liền giữa Hạ Thành và Trùng Khánh thời xa xưa. Ở nơi đây thì từng là khu ổ chuột của Trùng Khánh này vào ngày xưa, và hiện tại thì đã được sang sửa lại thành một cái khu phố đi bộ rất là đẹp mắt với những công trình kiến trúc cổ xưa. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy nhiều quán trà, những cái món ăn truyền thống, hay là những cái nơi mà gọi là tổ chức về những cái chương trình sân khấu, văn hóa, nghệ thuật gì đó, ở đây rất là nhiều luôn. Thực sự là khi mà vào đây thì mình cảm giác được một cái không khí rất là nhộn nhịp, vui tươi của những người đi du lịch từ khắp nơi đổ đến đây, và đã thấy được những cái món ăn truyền thống của họ rất là hấp dẫn. Ví dụ như là món mì xẻo miến, mì Trùng Khánh này, hay là bánh bao hấp và lẩu Trùng Khánh. Đó, ngay phía trước Linh đây thì có một cái vị trí mà ở đây có lẽ là có một cái giếng cổ, vậy nên là những cái người du lịch đến đây, người ta đang lấy nước ở đây để mà uống hoặc là rửa mặt, rửa tay gì đó ở ngay cái khu vực này. Có lẽ đây là một cái gọi là một cái điều mà người ta cảm thấy may mắn chẳng hạn khi mà đến đây. Vậy nên là rất là nhiều người đang trải nghiệm cái việc là rửa tay ở đây này. Đó, và Linh cũng sẽ vào đây và rửa mặt một chút cho nó may mắn. Hy vọng rằng là sau khi cái lần chạm vào cái nguồn nước này thì từ nay về sau những cái video của Linh đăng lên nó sẽ có nhiều người theo dõi hơn, nhiều người xem hơn, và quý vị khán giả sẽ yêu quý Linh hơn, chia sẻ nhiều hơn những video của Linh để Linh có động lực đi đến nhiều nơi hơn của Trung Quốc hay là của Việt Nam, hoặc cũng có thể là của những đất nước khác, để chia sẻ những hình ảnh về đời sống, về du lịch đến quý vị khán giả. Nếu như quý vị khán giả xem tập trước về Trùng Khánh của Linh ấy, thì Linh đã đứng ở trên cái con đường phía trên kia kìa và nhìn xuống đây. Đấy, và nhìn xuống đây. Tuy nhiên là hôm nay thì mình đã xuống dưới này và quay chi tiết hơn rồi. Rất là đông người, hôm nay là thứ Bảy và có lẽ là đến buổi tối thì con phố này nó sẽ rất là đông và cực kỳ nhộn nhịp, đẹp mắt nữa. Và chắc chắn một điều rằng là Trùng Khánh không phải là điểm cuối cùng ở thành phố mà Linh đặt chân đến. Linh sẽ còn đi đến nhiều những cái thành phố khác nhau nữa. Tuy nhiên, để mà mình tự ra một cái thang điểm của mình và chấm điểm cho những nơi ở tại Trung Quốc mà mình đã đi, thì Trùng Khánh Linh sẽ chấm nó 9 điểm luôn mọi người ơi. 9 điểm, và trừ 1 điểm là cái đồ ăn mình chưa hợp thôi. Đó, cũng có thể là do là mình có ít tiền cho nên là mình chưa được trải nghiệm nhiều những cái đồ ăn nó cao cấp, nó sang trọng hơn. Đó, cho nên là tạm thời những cái món ăn đường phố hay là những cái món ăn mà liên quan đến cái việc là ăn uống hàng ngày, ví dụ như là cơm, phở, bún gì đó thì là nó chưa hợp thôi. Còn nếu biết đâu sau này mình có nhiều tiền hơn chẳng hạn, mình được thưởng thức những cái món ăn nó ở trong nhà hàng sang trọng hơn, thì biết đâu lúc đó mình lại cộng nó thêm 1 điểm nữa, và lúc đó thì là điểm 10 hoàn hảo luôn. Còn đến bây giờ tất cả mọi thứ thực sự xứng đáng để mà đến với cái thành phố này du lịch, quá là xứng đáng luôn.
Không hiểu đây là cái trò chơi gì vậy. Không phải trò chơi, đây là một cái nơi bán những cái đồ đặc sản địa phương. Một cái nơi bán những đồ đặc sản địa phương. Họ làm những cái mô hình con vịt quay quay như này chỉ là để thu hút khách hàng thôi. Còn trong này là người ta sẽ bán những cái đặc sản liên quan đến địa phương ấy. Linh nhìn thấy ở trong rồi. Và thưa quý vị, vì ở đây gọi là xứ Pa Thi, có nghĩa là 18 bậc cầu thang ấy, 18 cái cầu thang ấy. Thì nghe nói rằng là chúng ta đi theo cái cầu thang số 18 thì sẽ xuống đến sát với dòng sông ở ngay gần đây. Linh đang tìm hướng đi. Có lẽ là mình sẽ đi thẳng luôn. Thưa quý vị, Linh đang cố gắng bước đi về hướng gọi là dưới lòng sông để ngắm nhìn cái khu vực đó xem như thế nào. Ở đây thì đường bộ họ có những chiếc cầu thang điện, nhưng mà đi xuống thì họ không cho chạy đâu, mà lên thì người ta mới cho chạy bằng điện này. Đấy. Thưa quý vị, sau một hồi lang thang thì Linh đã ra được đến bờ sông của thành phố Trùng Khánh này. Và ngay đây thôi, chúng ta sẽ thấy một cây cầu với một cái hệ thống đường ray của những cái tuyến metro. Và trước mắt mọi người đây là một chiếc tàu này đang chạy qua trên cái cây cầu này. Đó, ở Trùng Khánh thì nổi bật với những cái tuyến metro như vậy, và nó còn xuyên qua cả những cái tòa nhà cơ. Thì trong một tập khác thì Linh sẽ đến gần hơn với những khu vực đó để quay một cách rõ nét và chi tiết nhất để chia sẻ đến quý vị khán giả. Thưa quý vị, khu phố này là cái khu phố mà kết nối bán đảo Dũng Trung với cả là bến tàu Trùng Khánh. Và nơi đây thì cũng từng chứng kiến rất là nhiều vụ đánh bom Trùng Khánh vào cái thời là chiến tranh. Con phố này cũng là con phố mà kết nối bán đảo Dũng Trung với hệ thống bến tàu Trùng Khánh. Và nơi đây thì cũng từng chứng kiến rất là nhiều vụ đánh bom hồi mà còn chiến tranh. Đây cũng là cái con phố mà mang cái phong cách Sơn Thành nhất Trùng Khánh, một phong cách rất là đậm chất từ xa xưa. Và như quý vị khán giả có thể thấy là ở trên mái vòm này thì họ kết hợp những cái gọi là những cái nón được đan lát bằng tre này, được đan lát bằng tre và kết hợp với một cái hệ thống phun sương. Đấy, trông nó cứ mờ mờ ảo ảo. Thì những cái hệ thống phun sương này vào mùa này thì nó rất là phù hợp, bởi vì là nó sẽ giúp giải nhiệt. Và thưa quý vị, đây chính là khu phố xứ Pa Thi. Nhìn từ trên cao, chúng ta sẽ thấy là những cái công trình về nhà cửa hết sức là truyền thống, với những cái mái nhà lợp ngói cũng như là những cái bậc cầu thang từ trên cao. Chúng ta còn không tưởng tượng được rằng là mình đang ở lầu bao nhiêu, tầng bao nhiêu luôn mọi người ạ. Và ngay cả khi mà Linh đang đứng ở đây thì Linh cũng không biết rõ là rốt cuộc mình đang đứng ở tầng thứ mấy của cái khu vực này. Đó. Còn phía đằng trước kia chúng ta sẽ thấy những cái công trình về chung cư hay là những cái cây cầu
rất là lớn. Ngoài ra thì còn có cả một đường ray của những cái tuyến tàu metro ở trên cao, ngay trên cái cây cầu đó. Và đứng ở vị trí này vào buổi tối, khi mà trời tối hơn, những ánh đèn từ những cái khu chung cư, những cái tòa nhà cao ốc ngoài kia được bật lên, và cả cái khu phố này cũng như vậy, thì nơi đây sẽ tạo thành những hình ảnh cực kỳ lung linh, huyền ảo, sắc màu luôn. Và đây có lẽ là một điểm đến không thể nào bỏ lỡ khi mà quý vị khán giả đến với Trùng Khánh của Trung Quốc. Nơi này thì nằm ngay trung tâm của thành phố này, và ở trên một bán đảo đó. Và thưa quý vị khán giả, trong tập này chúng ta đã cùng nhau lang thang trên một vài con đường để tìm đến con phố xứ Pa Thi. Nơi này trước đây là khu ổ chuột và là nơi mà rất là nhiều người dân lao động của thành phố Trùng Khánh sinh sống. Hiện tại thì đã được sang sửa lại thành một cái địa điểm du lịch rất là hấp dẫn, thú vị, thu hút rất là nhiều khách trong và ngoài nước của Trung Quốc. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video này. Trong những tập tới thì Linh sẽ tiếp tục quay những hình ảnh về Trùng Khánh, nhiều ngõ ngách hơn, nhiều con đường hơn và nhiều điều thú vị hơn về thành phố này để chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem và biết thêm thông tin về một thành phố mới tại Trung Quốc. Xin chào và hẹn gặp lại.